Chào các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món đùi gà chiên AFC ha, nhưng mà chay nha các bạn. Các bạn thấy rất hấp dẫn ha. Giờ nó giống đùi gà thật không các bạn? Ăn thì cái vị của nó, cái vỏ này thì nó giòn ha, giòn đâu mà nó vừa ăn nó hơi cay cay các bạn. Mình chấm với lại cái tương ớt nè. Hồi nãy mình có ướp một xíu ớt bột á, cho nên nó hơi cay cay, ăn cũng rất là lạ miệng. Cái món này thì chúng ta để làm cái món ăn vặt các bạn, hoặc là làm cái món khai vị cũng rất là ngon nha. Mình xem một vòng cho các bạn xem coi nó như thế nào nha. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào các bạn, đây là những cái nguyên liệu mà chúng ta sẽ làm món gà rán chay ha. Đây trước tiên là mình sẽ có đây là 200g đùi gà nha các bạn, đùi gà chay ha. Tiếp nó 200g đùi gà chay. Tiếp theo thì mình sẽ có một bịch bột chiên giòn nè, bột chiên giòn Vĩnh Thuận 150g các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ có 30g bột bắp nha. Và kế tiếp thì mình sẽ có đó là một ít tương ớt ha, một ít ớt bột ha, một ít muối. Bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nè. Mình sẽ quay tổng thể lại cho các bạn xem nó ha. Bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Và trước tiên thì chúng ta sẽ đem ướp những cái phần đùi gà này trước nha các bạn. Bây giờ trước tiên thì chúng ta sẽ cho ớt bột vô nè. Mình sẽ sử dụng cái muỗng nhỏ nhỏ như thế đấy các bạn. Mình sẽ sử dụng một muỗng ớt bột ha. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng nửa muỗng muối nha các bạn. Mình sẽ sử dụng cái muỗng nhỏ đó, mình cũng sẽ sử dụng nó nửa muỗng muối luôn. Và mình sẽ sử dụng nửa muỗng cà phê hạt nêm chay ha. Hồi nãy mình có hạt nêm chay mà mình quên giới thiệu với các bạn. Để vào nửa muỗng hạt nêm chay thì các bạn trộn đấy ha. Các bạn trộn đều nó lại. Các bạn để ướp cho mình 15 phút nha các bạn, cho nó thấm gia vị vô trong cái đùi gà đó nha. Các bạn cứ trộn đều như thế đó, cho nó thấm hết tất cả các gia vị vô đùi gà. Thì các bạn trộn như vậy thì các bạn để 15 phút cho nó thấm gia vị ha. Kế tiếp thì chúng ta đã trộn xong thì chúng ta sẽ trộn cái phần bột nha các bạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi pha bột. Mình sẽ sử dụng một cái bịch bột chiên giòn là 15g. Xin lỗi các bạn nha, 150g. 150g bột chiên giòn và 30g bột bắp nha các bạn. Mình sẽ để bột khô để chúng ta trộn lại với nhau cho nó đều ha. Các bạn trộn cho nó đều lên, trộn cho nó đều hết nha các bạn. Rồi tiếp theo thì chúng ta trộn đều thì chúng ta sẽ chia nó ra nha, chia nó ra làm hai. Một phần nữa thì chúng ta sẽ để bột pha với nước ha, còn một ít thì chúng ta sẽ để bột khô các bạn. Nó hết chia ra làm hai cho nó nha. Bây giờ mình đã chia xong, đã chia nó ra làm hai xong rồi đó các bạn. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu để trong tô thì chúng ta sẽ pha nước vô đó nha. Các bạn pha nước, các bạn chế nước vô thì các bạn chế vô từ từ thôi, đừng có quá nhiều. Khi mà chúng ta lỡ tay mà chế hơi nhiều thì bột của chúng ta sẽ lỏng ha. Chúng ta chế cho nó ít ít thôi các bạn. Nó rồi chúng ta chế từ từ vô. Bạn chế cho nó từ từ vô, đánh cho bột cho nó mịn ra nha các bạn, để không ấy thì bột mình nó sẽ đóng cục lại ha. Các bạn cứ làm đều đều như thế. Khi nào mà bột của mình nó mịn ra thì thôi. Đó, các bạn cứ đánh như vậy đó các bạn. Đó, bây giờ các bạn cho thêm bao nhiêu nước nữa ha, thì các bạn sẽ quậy cho nó ra, cho nó tan hết bột, nhuyễn nó ra các bạn. Như thế là được đó các bạn. Bạn cứ đánh cho nó từ từ cho nó sẽ nhuyễn ra hết nha. Nó sẽ mịn ra luôn các bạn. Để các bạn không đánh nó mịn ra thì nó sẽ bị ốc trâu, cái bột của mình một lát nữa nhúng với lại đùi gà nó sẽ không có được ngon ha. Các bạn cứ đánh nhuyễn nó ra.
Đó, các bạn đánh nhuyễn nhuyễn ra như thế. Rồi bây giờ thì mình đã đánh nó nhuyễn thành mịn rồi nè các bạn. Đó, bạn thấy không? Nó mịn, giờ mình đã các bạn đánh cho nó mịn á thì các bạn để nghỉ cho bột nó nghỉ khoảng chừng 5 phút nha. Thì bột nó sẽ nở ra nè, cái bột nó của mình nó sẽ đặc hơn đó các bạn. Các bạn thấy như thế là được đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đem đi chiên nha. Bắt một cái chảo lên các bạn, bắt một cái chảo lên bếp thì các bạn để cho cái chảo của mình nó nóng ha. Thì các bạn sẽ cho dầu vô. Các bạn chiên đùi gà này á thì các bạn sẽ cho dầu hơi nhiều nha. Các bạn cho dầu nhiều á, chúng ta sẽ chiên cái đùi gà của mình nó sẽ mau vàng hơn ha các bạn. Đó, và nó không có bị dính á. Cái đùi gà nó sẽ ngon hơn ha. Như vậy chúng ta chờ dầu nóng thì chúng ta sẽ đem đi nhúng cái phần đùi gà này vô trong bột nha các bạn. Trước tiên thì chúng ta sẽ nhúng vô trong cái phần bột nước trước nha. Rồi kế tiếp thì chúng ta sẽ cho nó vào cái phần bột khô. Các bạn sẽ lăn nó qua cái phần bột khô như thế đó các bạn. Cứ phủ cái phần bột khô cho nó thấm hết trong cái đùi gà của mình ha. Thì giờ chúng ta sẽ đem đi chiên. Bây giờ cái chảo dầu của mình nó rất là nóng rồi. Giờ mình sẽ cho cái phần đùi gà vô nha. Đó các bạn cho nó vô thì cái dầu của mình nó nóng thì nó rất là mau nó sôi lên đó các bạn. Như thế đó. Thấy không? Nó sôi lên rất là nhiều. Thì nó cũng như vậy á, thì nó cũng sẽ rất là mau chín và mau vàng nha các bạn. Các bạn để cho nó vàng đều hết hai mặt luôn ha, vàng đều luôn cái đùi gà của mình. Thì các bạn sẽ dùm nó bắt mắt hơn ha. Đó, mình đã chiên như thế nè các bạn. Bây giờ mình sẽ gấp nó ra nha. Đó các bạn thấy không? Rất là giống cái đùi gà, rất là giống cái đùi gà mặn luôn. Các bạn chiên như vậy cho đến hết những cái đùi gà của mình trong dĩa nha. Các bạn thấy mình chiên ha. Đó, giống cái đùi gà mặn AFC không các bạn? Rất là giống luôn ha. Vàng ươm rất là ngon. Bây giờ đây là cái phần đùi gà mình chiên AFC giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Các bạn thấy rất là giống cái phần gà mặn luôn ha. Ở ngoài thì nó giòn các bạn, thịt phần đùi gà ở trong thì nó thấm vừa ăn ha. Các bạn mình sẽ cho các bạn xem nè ha. Rất là giòn luôn các bạn. Giờ các bạn muốn biết giờ cái món đùi gà mình chiên AFC thì giờ này nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.